Các bạn có nhớ là toàn bộ cái đạo cụ quần áo và những cái công cụ này, câu nói này là xuất hiện ở trong tập phim nào của Conan không? Thì theo như mình tìm kiếm. Hello, tôi Lan đây. Và hôm nay xin mời các bạn đến với một tập nữa trên kênh Toyland Day với chủ đề Thám tử lừng danh Conan. Đây là một bộ sưu tập đến từ nhà Khả Vũ, hay còn gọi là Kaju. Nếu đọc đúng tiếng Trung thì bạn có thể gọi họ là Khả Vũ, nhưng mà mình nghĩ đọc theo kiểu Việt Nam gọi là Kaju cũng rất là một cái gì đó rất là dễ thương. Cho nên với tập ngày hôm nay, Kaju đã mang đến cho chúng ta một series thám tử lừng danh Conan với chủ đề những cảnh phim kinh điển. Có một cái điều khá là buồn cười mà mình muốn kể các bạn nghe trong ngày hôm nay. Đó là khi mà mình đặt mua cái hộp này nè, mình cứ tưởng là mình đang mua full case chứ. Nhưng mà thật ra sự thật khá bất ngờ. Thì trong cái series những cái cảnh phim kinh điển này nè, có tổng cộng là 9 cảnh để mà chúng ta có thể sưu tập được. Đây, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Anyway, 9 cảnh để chúng ta có thể sưu tập được. Thì bình thường các hãng khác thì các bạn sẽ có 8 hộp trong đây. Có nghĩa là chúng ta sẽ sưu tập được, với một cái case này chúng ta sẽ sưu tập được 8. Và nếu may mắn thì các bạn có thể mở ra được một em secret. Nhưng mà Kaju đã chơi một cái bài mà mình không có ngờ tới được. Đó là trong cái hộp nguyên này nè, nó chỉ có 4 hộp mù trong đây thôi. Khi mà mình cầm về tay thì mình mới biết là trong đây không có đủ nguyên một bộ. Bởi vì trong đây chỉ có 4 hộp. Bởi vậy nếu mà các bạn muốn sưu tập đủ bộ thì ít nhất các bạn phải mua từ 2 đến 3 hộp. Wow! Thật ra thì không phải chỉ mở 2-3 bộ là có thể đủ bộ đâu. Mình mới tính lại rồi. Series này đẹp nhưng mà hơi khó. Chúng mình hãy cùng trao đổi vấn đề này ở phần cuối video nhé. Một nước đi mà chúng ta không thể ngờ tới được. Thôi thì cho tập của ngày hôm nay thì chúng ta vẫn mở full case của cái bộ này, tức là 4 hộp mù bên trong, coi chúng nó đẹp như thế nào nha. Nhưng mà thật ra thì đã có một video ngắn mà mình đã làm về cái series này rồi, để cho các bạn coi qua xíu. Đây, và đây là cái hộp lẻ mà mình đã mở ra ở từ trước đó. Tức là bộ này nếu mà mình hên thì mình sẽ mở ra được 5 cái thiết kế khác nhau. Và nếu mà mình xui thì mình sẽ mở ra được 4 bộ thôi và một bộ trùng. Và đây là cái cảnh phim mà chúng ta đã mở được trước đó. Ôi, và cầu mong ông tổ của ngành Flybox phù hộ cho mình mở được 5 bộ khác nhau. Mong là đừng có trùng, Bây giờ chúng ta bắt đầu vào thôi. Đây, chiếc hộp của chúng ta được feature trên đây là hình ảnh của Shinichi bên cạnh chiếc xe lăn và cái quả địa cầu. Yeah, chiêu sư nị, chính là bạn đó. Và tất nhiên trên cái mặt hộp chúng ta sẽ có tên của cái series này: Miễn Trân Than Khưa Nản, Thám tử lừng danh Conan, những cái cảnh phim mini. Và đây là series đầu tiên, tức là chúng ta sẽ có hy vọng sẽ có Vol 2 nữa. Và bên góc trái là Kaju. Hai bên hông hộp chúng ta sẽ có danh sách của cái bộ sưu tập kỳ này. Đằng sau là toàn bộ thông tin của cái bộ sưu tập này, kể cả những cái thông tin của tỷ lệ và độ hiếm của từng loại. Ví dụ trong đây chúng ta tổng cộng có 9 cái loại khác nhau để mà sưu tập. Trong đó có 6 loại là thuộc hình thức suy luận và 3 mẫu thuộc hình thức hiếm. Và mỗi cái hộp lớn như thế này thì sẽ được 4 cái hộp nhỏ ở bên trong. Cái này là cái điều mình nhầm nè, lúc đầu mình tưởng là sẽ được 6 đến 8 hộp cơ. Mình thấy cái hộp này nó đẹp quá nên mình cũng không có coi kỹ là mình sẽ lấy được mấy hộp toàn bộ ở đây nữa. Ha. Và ở trong hộp chúng ta sẽ có 2 trường hợp để mà mở ra được. Trường hợp thứ nhất là chúng ta sẽ mở được 4 hộp của suy luận logic. Suy luận logic là cái loại như thế nào? Thì nó là 6 hộp như thế này đây. Trường hợp thứ hai là chúng ta có thể mở ra 3 cái loại suy luận logic, là 3 cái loại bình thường, chúng ta gọi là loại bình thường đi, và một loại đặc biệt. Đây là 3 mẫu đặc biệt. Trong đó chúng ta có cảnh của Katokid gặp Conan lần đầu tiên, Conan và Ran ở trên cầu, và hình ảnh của ai Haibara bắn súng. Và mình rất hy vọng là chúng ta có thể mở ra hộp này, Katokid và Conan gặp nhau ở lần đầu tiên. Cái hộp này nó ăn dấu tay ghê ta ơi. Nãy giờ mình cầm hồi cái dấu dầu ở trên tay của mình á, nó dính hết lên hộp rồi nè. Bởi vậy trông nó cứ dơ dơ á.
Đây, để mình trưng cái hộp mà mình đã mở ra được ở trên đây luôn cho các bạn cùng chiêm ngưỡng. Và bây giờ chúng ta cùng mở ra hộp đầu tiên thôi. Đây, và các bạn coi cái hộp này nó to chưa nè. Nhìn cái lòng bàn tay của mình đi. Và nó gần như là bự bằng cái lòng bàn tay của mình luôn. Cái thiết kế của cái hộp nhỏ này thì cũng giống như cái hộp lớn thôi. Ở mặt chính là hình feature cái set của Shinichi. Còn hai bên là danh sách của những cái bộ mà chúng ta có thể mở ra được. Và các bạn có để ý là cái đèn này không? Đó là một cái tính năng của cái bộ này. Và nếu các bạn chưa coi qua cái video ngắn mà mình đã từng mở cái bộ này rồi á, thì tí nữa chúng ta sẽ cùng đi coi lại cái tính năng đó luôn. Chúng ta sẽ mở được bộ nào đây? Mở được bộ nào đây? Nhìn nè, thế là chúng ta đã có cái cảnh này. Conan và đội thám tử nhí. Cái đế này chúng ta có thể rút vào mà mở ra cũng được luôn. Và bên trong là hình ảnh của Conan và đội thám tử nhí lớp 1B. Bên cạnh đó thì chúng ta còn có cái giấy hướng dẫn lắp ráp và hướng dẫn tương tác với cái bộ này nữa. Chi tiết bé thám tử Conan của chúng ta. Không thể nào không nhận ra Conan với cái chõm tóc rất là đặc trưng ở phía trước và phía sau của em nó. Thậm chí phía sau của em nó là hai cái luôn chứ không phải là một cái nữa. Đây, một cái củ to hơn và một cái củ nhỏ hơn. Mắt kính của em nó là một cái pạt làm riêng và sau đó thì được gắn vào đầu Conan, gắn vào tai của Conan. Nhưng mà chúng ta không có mở ra được bởi vì nó có những cái đầu khớp á, nó gắn vào rất là sâu luôn. Đôi mắt rất sắc bén. Và cái miệng mở ra rất là đắc ý. Tôi đã giải đáp được cái vụ án này. Áo và quần em nó được làm rất là tỉ mỉ. Sơn thì không có bị lem, nhưng mà có một ít những cái phần nhựa thừa lòi ra ở cái phần nối. Nhưng mà không có đáng lo là có đáng ngại là bao nhiêu. Và đây là cái đôi giày tón hy của em nó. Dưới đôi giày là hai cái phần nhô ra nho nhỏ để mà chúng ta có thể cắm vào cái đế này. Và Conan của chúng ta sẽ đứng ở giữa cái khung cảnh. Những cái phụ kiện khác đi kèm với cảnh này, chúng ta có một cái máy quay ở phim trường. Đây là cái tay cầm điều khiển của cái máy quay và tripod để đỡ cái máy quay này. Thậm chí tripod này còn có cái khóa để mà điều chỉnh nữa nè. Rất là chi tiết ha. Cái bánh xe ở dưới đây nữa được thể hiện rất là tỉ mỉ và nó rất là rõ ràng luôn. Dưới cái bánh xe thì tất nhiên là có 3 cái phần lòi ra để mà chúng ta có thể cắm vào cái đế. Và theo hướng dẫn thì cái máy quay của chúng ta sẽ được đặt ở phần số 2 là ở bên phải của Conan. Phụ kiện thứ hai mà chúng ta cần nói tới đó là một cái túi tiền. Đây là cái túi du lịch dạng to, được sơn màu tím. Có hai cái túi nhỏ ở hai bên nè, có rất là nhiều tiền. Theo mình thấy ở đây thì những cái đầu nối của nó được gắn với nhau khá là chắc chắn. Ok. Phụ kiện thứ ba mà chúng ta có đó là cái bản lời thoại. Mình đọc thì cũng không hay lắm đâu, nhưng mà thôi, đọc cho các bạn nghe vui vậy. Và mình cũng tiện đây là luyện tập tiếng Trung của mình luôn. Nì chiêu sư khủng hưa, rư mai tờ tiên sư thải tờ tại thủ ba. Nó có nghĩa là anh chính là tên côn đồ đã đe dọa đài truyền hình Nichiri, có phải không? Và có bạn nào góp ý về cách dịch hay là nhớ cái lời thoại nó chính xác hơn thì cứ comment bên dưới nha. Cái bản đó thì được gắn ở cái nấc phía sau cùng. Và ở sâu bên trong là nó có một cái đèn ở bên trong này. Chúng ta sẽ gắn ở đây. Và cuối cùng là một cái phụ kiện rất là quan trọng. Đó là chiếc băng phim của chúng ta. Hồi xưa khi mà dùng cuốn băng này thì chúng ta phải có một cái đồ để mà tua hai cái sợi dây phim ở trong này nè, tua lại về phía từ đầu. Sau đó thì chúng ta dùng cái cuốn băng này để mà nhét vào cái đầu đọc băng. Khi mà nhét vào cái đồ đọc băng thì cái này sẽ có một cái hiện tượng xảy ra. Nhưng mà nó chưa xảy ra bởi vì mình chưa rút cái đồ giữ tiếp xúc pin ở phần dưới này. Chúng ta rút cái này ra. Và khi chúng ta đẩy băng vào, đây là cái phần tương tác quan trọng và thú vị. Ở đây chúng ta sẽ có hai cái đèn sáng lên. Một cái đèn là ở phía bên ngoài để mà soi sáng cái cảnh phim của chúng ta. Và cái đèn thứ hai là để soi sáng cái bảng hiệu này. Và cái ánh đèn từ dưới hắt lên làm Conan của chúng ta có một cái vẻ mặt thần bí hơn. Và khi bỏ vào cái tivi thùng thì cái cảnh này nó còn sáng hơn nữa. Cuối cùng thì chúng ta gắn cái màn hình tivi vào.
Đây, bộ sưu tập hoàn chỉnh của chúng ta. Cảnh phim cộng với lại cái màn hình tivi sáng sáng. Và bởi vì cái này nó không bít á, mình có cái phần nhìn ở đây trông cũng rất là thú vị ha. Và để tắt đèn đi thì chúng ta chỉ cần ấn cái nút này. Các bạn có nhớ là toàn bộ cái đạo cụ quần áo và những cái công cụ này, câu nói này là xuất hiện ở trong tập phim nào của Conan không? Thì theo như mình tìm kiếm và dựa trên Pop Anime của Việt Nam đi cho nó dễ nhỉ. Đây là tập phim thứ 148, vụ uy hiếp toàn bộ khán giả sân vận động phần 2. Conan đã gặp thủ phạm uy hiếp nhà đài, đòi cái vali tiền này nè. Và cái anh chàng thủ phạm này chính là người quay phim, là cái đạo cụ này đây. Wow, và cái tập phim đó đã xuất hiện từ rất là lâu luôn rồi đó. Nó làm mình nhớ về ngày xưa ghê. Và thời phim nó còn là cái khung vuông như thế này, chứ không phải là cái tỷ lệ 16:9 như là những cái phim hiện đại thời bây giờ. Và còn cái vụ án của cái hộp mù mà lần trước mình đã mở ra được á, đây là những cái manh mối cho tập phim số 111, bộ quần áo của Conan. Chiếc xe, vali tiền, tổ chức áo đen và cái câu nói này gợi nhớ cho chúng ta cái tập số 111, tổ chức áo đen và vụ cướp 1 tỷ yên. Wow, và chắc sau khi mở xong những cái blind box này thì mình sẽ đi coi lại hết tất cả cái tập này một lượt. Giờ đi đến hộp tiếp theo. Cái áo màu xanh như thế này, chúng ta chắc là có cảnh Shinichi bị teo nhỏ rồi. Đầu tiên chúng ta có nhân vật chính trong bộ này, Shinichi bị teo nhỏ thành Conan. Thứ hai, chúng ta có một chiếc đèn pin bị rơi dưới đất. Tiếp theo đó là hộp thuốc ABTX 4869. Để mà chúng ta không có gắn lộn chiều á, thì cái đầu nhô ra này nè, họ có làm theo những cái hình đặc biệt. Ví dụ là cái này không phải là hình tròn đâu, mà cái phần ở phía trên này nó được vát thẳng một chút xíu. Đây, chúng ta có thể thấy là cái này có một cái hình bán nguyệt. Và với cái đầu vát thẳng ở phía trên được cắm vào như thế này. Như thế là chúng ta không sợ bị bối rối là mình phải gắn cái đầu nào quay ra trước, cái đầu nào quay ra sau. Và cái bản thoại của chúng ta có câu Sợ tia tì, ni hải hạo má. Em trai nhỏ, em ổn chứ? Và bản này sẽ gắn vào đây. Chúng ta đưa băng vào đầu thu nè. Đèn được chiếu từ dưới lên, trong Conan của chúng ta mới lạc lõng làm sao. Và đèn ở trên mặt đất này tình cờ chiếu vào cái đèn pin ở đây luôn, làm nó giống là hơi đang sáng lên vậy đó. Hay thiệt. Cái background đằng sau của cái tivi này là cái cảnh mà Shinichi được tìm thấy. Có 2 đèn pin ở hai bên rọi vào anh ta nè. Anh ta thì đang mặc cái đồ thùng thình rộng hơn người, và mặt thì đang ngơ ngác không biết chuyện gì xảy ra, vừa lấm lem bùn đất mà vừa lấm lem máu nữa. Y chang cái mô hình ở trên đây luôn. Và đây cái vệt máu chảy từ trên trán, chảy qua mắt và chảy xuống dưới cằm luôn. Đôi mắt thì ngơ ngác chưa biết chuyện gì xảy ra. Và cái bộ quần áo trên người Conan thì rộng thùng thình, không có thấy được cái bàn tay và bàn chân của Conan ở đâu nữa rồi. Chúng ta có thể thấy là những cái nếp gấp ở trên tay áo nè và ở trên quần, diễn tả rất là tốt cái độ rộng và cái độ dài của bộ quần áo. Mỗi tội lạ là ở một chỗ, chúng ta có thể thấy là cái mô hình ở đằng trước mà chúng ta mở ra, cái mái bay của anh ta là ở bên trái nè. Còn cái chỏm tóc chỉ ra phía sau là ở bên phải. Còn cái figure này thì hoàn toàn là ngược lại. Nhưng mà thôi, tại vì anh dễ thương cho nên mình sẽ bỏ qua cái chi tiết đó cho ảnh. Và đây, với những cái manh mối này, thì chúng ta nhớ đến ngay cái vụ án siêu kinh điển. Đó là trong những cái tập đầu tiên, Shinichi và vụ án tàu lượn vòng siêu tốc. Đây chính là cái cảnh mà Shinichi được tìm thấy sau khi teo nhỏ nè.
Biết gì đâu, đã làm gì đâu. Và chúng ta đến với hộp thứ 3 ở trong bộ 4 cái hộp này. Ông tổ ngành Plybox ơi, ông tổ ngành Plybox ơi, cầu cho mở được cái cảnh của Shinichi và Kaito Kid. What? No. Trời ơi, chuyện gì đã xảy ra vậy? Hu hu. Hey, và ông tổ ngành Plybox không có phù hộ mình để mở ra Shinichi và Kaito Kid, mà phù hộ mình là trùng luôn hẳn một cái hộp chứ. Hả? Thì cái Plybox mà chúng ta vừa mở bị trùng á, có tên là Sỉnh Mi Hay Y Rỉnh, kẻ áo đen thần bí. Đây là cái cảnh phim mà Conan gặp cái vụ cướp 1 tỷ yên mà hồi nãy mà mình có nói rồi đó. Mình sẽ không có mở và lắp ráp cái bịch này lại nữa. Các bạn biết không, mình thấy cái bộ này nó cũng hơi evil nhẹ. Và các bạn có nhận ra được cái chỗ evil đó chỗ nào chưa? Nếu mà các bạn chưa biết là nó hơi bị ác ở chỗ nào thì chúng ta cùng coi đến cuối phim, chúng mình cùng trao đổi về cái vấn đề đó nha. Nếu như chúng ta đã có duyên gặp nhau ở video này và bạn đã coi đến cái giây phút này rồi thì đừng ngần ngại bấm nút subscribe kênh mình để chúng ta cùng nhau đồng hành trên cái chuyến hành trình sưu tập đồ chơi này nha. Bạn đã bấm nút subscribe rồi phải không? Mình cảm ơn bạn rất là nhiều. Hey, tiếc thật, chúng ta không có mở được cái hộp mới rồi. Thôi mà không sao, bây giờ chúng ta đi tới cái hộp thứ 4. Mà nhắc tới thì mình quên cho các bạn coi cái thẻ của cái dòng sưu tập này. Đây là cái dòng thẻ cứng nha, chứ không phải là cái thẻ giấy. Ở đằng trước là tên và các cảnh phim. Và cái cảnh này thì được gọi là Sao niên trân than thoảng, đội thám tử nhí. Còn cái cảnh này thì được đặt tên là Biên xạo tờ miễn chân than, thám tử lừng danh bị teo nhỏ. Để cắt đôi nỗi sầu khi bị trùng, chúng ta mở đến hộp cuối cùng. Mình vừa nhìn thấy bác Mori. Không phải là mình không yêu quý gì bác Mori đâu, nhưng mà mình muốn ăn Kaito cơ. Đây. Và đây là mô hình của thám tử ngũ gật của chúng ta. Chúng ta có thể thấy 2 cái râu kẽm đặc trưng của bác Mori. Đôi mày thì nhăn tít thò lò lại, đang rất là bực dọc, không biết là đang nói chuyện điện thoại với lại ai nữa. Với mái tóc siêu đặc trưng nó được cuốn gheo vuốt gọn lên cao nè, và có 2 cái cọng tóc lò thò trước trán nữa. Cái mày thì đang nhăn tít lại, còn con mắt thì híp lại chỉ còn có một nửa thôi. Và ở dưới cái râu kẽm của bác Mori đó là một cái đường miệng nó chút xíu và mảnh ơi là mảnh luôn. Nó thiệt có nhìn ở khoảng cách này thì mình cũng không thấy nữa, trừ khi là chúng ta phải đưa lại gần một chút xíu. Cái tư thế đứng của bác Mori là đang trồm lên phía trước, nghe cái điện thoại thời cổ xưa lắm rồi. Bây giờ thật hiếm thấy cái điện thoại nào mà nó giống như vậy nữa. Và thành thật mà nói thì mình thấy cái phiên bản bác Mori của Kaiju này nó trông phong cách hơn là phiên bản phim hình nữa. Nó vừa lai giữa dễ thương vừa ngầu. Kế tiếp đó là chúng ta có cái bàn làm việc của vị thám tử ngũ gật. Trên bàn các bạn có thấy cái cục màu đen này không? Các bạn có nhìn ra đó là cái cục gì không? Đây chính xác là cái tivi á. Đây, nó là cái tivi cổ xưa như thế này nè. Và ở trên mặt bàn thì có một cái lỗ nữa. Cái lỗ này là để gắm cái điện thoại của bác Mori vào đây đó. Đây, cái phần điện thoại có một cái phần nhô lên ở phía dưới để chúng ta gắm vào cái ở giữa bàn nè. Ôi, mình gắn có một cái sai lầm một chút xíu thôi. Đó là theo hướng dẫn thì họ sẽ gắn cái bàn này trước, xong sau đó thì mới gắn bác Mori vào. Bởi vì như thế thì chúng ta có thể dễ dàng ấn cái điện thoại này vào hơn á. Hay ở một chỗ là cái tay của bác Mori đang đặt ở trên bàn luôn nè, trông rất là tự nhiên. Và một cái điểm cộng nữa của Kaiju đó là họ không phải là chỉ để cái điện thoại này nè nó trôi nổi ở trên bàn không thôi, mà họ phải làm một cái đế và một cái cục nữa để mà gắn xuống cho nó cố định á, tại vị trí đó. Chúng ta có cái sofa hay đặt trong văn phòng của thám tử Mori. Và ở trong mô hình này thì nó chỉ có 3 cái chân ghế thôi, bởi vì chỉ có 3 cái lỗ cắm thôi. Và tiếp theo đó nữa chúng ta có lời thoại của bác Mori ở trong cái phân cảnh này. Xì xì nị tờ quan xin,
Ta luật sư. Cảm ơn cái sự quan tâm của cô, nữ luật sư. Chắc là ông này ông đang cãi lộn gì với vợ của mình á. Không nhớ là cái lời thoại này ở trong tập nào nữa, nhưng mà mình chắc chắn là họ đang cãi lộn về một cái vấn đề gì đó rồi. Và cuối cùng chúng ta bỏ cái cuộn băng vào và coi nó sáng đèn lên. Ôi, buổi tối rồi, đèn đã sáng rồi mà bác Mori vẫn còn làm việc. Thật là quang cảnh khó thấy làm sao. Đây là cái khuôn mặt trong phim của ông bác nè. Nhìn miễn cưỡng thật sự luôn. Thật tiếc làm sao khi mình chỉ mở được có 4 cảnh phim thôi. Và thú thật thì cái quá trình mà mở cái bộ này ra cũng khá là trông gai. Khi mà mình nghĩ là mình đã order đủ nguyên một bộ, nhưng mà thật ra nó chỉ có 4 cái thôi. Và 4 cái cộng một cái mà mình đã mở ra sẵn rồi, thì mình nghĩ là tất cả là mình có 5 cái chứ. Nhưng mà không phải. Và mình mở ra được có 4 cái à. Và mình cũng không biết là mình có nên tiếp tục mua thêm cái bộ này nữa không, để mà sưu tập được gọi là kha khá trọn bộ đi. Bởi vì tính ra cái tỷ lệ nó cũng khó đó các bạn. Thì khi mà chúng ta mua 4 hộp này nè, có 2 trường hợp có thể xảy ra lận. Một là trường hợp chúng ta mở ra được 4 bộ bình thường như thế này thôi, đây được gọi là 4 cảnh bình thường. Hai là chúng ta sẽ mở ra được 3 cảnh bình thường và 1 cảnh đặc biệt. Và các bạn có nhớ rằng cái bộ này nó có tất cả là bao nhiêu cảnh đặc biệt không? Nó có tới 3 cảnh đặc biệt lận. Wow, chứng tỏ chúng ta phải mở rất là nhiều cái set để mà có thể có được tất cả đủ bộ. Wow, hơi bị ác nhẹ nhỉ. Và theo ý kiến của các bạn thì mình có nên mở cái series này tiếp hay không? Những cảnh phim mini trong Thám tử lừng danh Conan, để các bạn có thể chiêm ngưỡng được thêm những cái cảnh phim khác, coi chúng đẹp như thế nào, và các bạn có thể quyết định là các bạn mua hay không. Hoặc chỉ đơn giản là các bạn thư giãn bằng những cái video này thôi. Và nhớ cho mình biết cái ý kiến của các bạn bên dưới phần bình luận nha. Nếu có nhiều ý kiến muốn mình mở thêm thì mình sẽ quyết định là chắc là mua thêm một set 4 hộp nữa. Và không biết nếu mà 4 hộp đó trùng thì chúng ta sẽ giải quyết như thế nào nữa. Và nếu các bạn đã coi đến đây rồi thì đừng quên bấm nút subscribe cho kênh mình nha. Nhớ like video này, chúng ta sẽ trở lại trong những cái video kỳ sau. Bye bye!